Hôm bữa mình có coi một chương trình có Carl York và bạn nữ nói chuyện về cách nhìn về tình dục giữa người Mỹ so với người Việt. Interesting. Cô bé đó sợ mấy anh Mỹ ngủ lan, còn Carl thì trấn an. Mấy anh chàng Mỹ hào hoa phong nhã, không phải lúc nào cũng háo hức tuột quần ra mỗi khi có cơ hội đâu. Mình quen nhau 3 phút rồi mà, sao không ngại quá vậy? Với tư cách là một công nhân Hoa Kỳ. Hey! Tèo xin phép bổ sung thêm quan điểm về chuyện này. Ngoài mấy anh Mỹ chính chuyên như Cao nói, chờ đến khi nào yêu sâu đậm rồi mới va chạm mới đặt, thì vẫn còn một số khác, ít truyền thống hơn. Ở Việt Nam, bằng nhiều cách thì mọi người ai cũng hiểu là phương Tây song thoáng hơn này nọ. Nhưng cụ thể thể hiện ở mức độ nào thì họ chưa biết. Ở phương Tây thì cái chuyện ngủ với ai đó chỉ vì mình cảm thấy rung động nhất thời rất phổ biến so với văn hóa Việt Nam. Thể hiện rõ nhất là ở khái niệm tình một đêm. Thậm chí dạo gần đây tình 2, 3, 4 đêm trở nên phổ biến hơn. Tại sao vậy? Lý do ở đâu mà người ta lại thoáng như vậy? Câu trả lời được chia làm hai vế. Thứ nhất, nhiều người Mỹ và đặc biệt ở nhiều nước châu Âu, họ không có mắc cỡ về thân thể của mình và họ không có ngại ngùng về chủ đề tình dục. Một phần vì giáo dục giới tính được phổ biến rộng rãi trong trường học từ cấp tiểu học. Cái này phải vô đây, cái này phải chọt cái này bắn cái này rỉ cái nọ. Đơn giản vậy đó, rất rõ ràng và dễ hiểu. Cười thì có cười nhưng không có gì phải xấu hổ cả. Vậy thì khi người ta trải nghiệm sex với nhau á, dù với người nào rất thân hoặc mới quen, thì cũng chẳng có gì đáng xấu hổ cả. Ai cũng hiểu được tình dục là gì, và ai cũng hiểu được nó là một quá trình tương tác thiết yếu của loài người. Cơ thể, tình dục, bộ phận sinh dục tất cả là bình thường. Chẳng có gì phải xấu hổ hết. Nó chỉ là một phần của nhu cầu thiết yếu như ăn, ngủ, tắm rửa, vân vân và vân vân. Thật ra, chuyện tình dục cũng có thể ví như chuyện ăn gì đó. Khi hai người có tình cảm với nhau, họ cùng nhau bước trên đoạn đường đời. Đích đến của những cặp đôi giữa tay hay ta thường là hôn nhân hoặc là ý định cưới nhau. Đối với những cặp đôi Việt Nam, tình dục thường diễn ra ở phần cuối đoạn đường là kết hôn hay chuẩn bị kết hôn. Nó được coi là một điều rất đặc biệt. Xét tại thời điểm này như một bữa tiệc thịnh soạn ở nhà hàng sang trọng vậy á. Vì trong số những nơi mà bạn có thể ăn thì ăn ở nhà hàng sang trọng là đặc biệt nhất. Bữa ăn đó đòi hỏi sự đầu tư kỹ lưỡng nhất từ khâu kế hoạch, thời gian đến tiền bạc luôn. Ở Việt Nam thì quyết định ngủ với nhau là một quyết định quan trọng như ăn ở nhà hàng sang trọng vậy á. Điều này rất đặc biệt và thiêng liêng luôn. Chỉ khi hai người thực sự gắn kết với nhau, xác định rõ ràng với nhau thì họ mới lên giường cùng nhau. Với Việt Nam thì không ăn được ở nhà hàng sang trọng thì thôi nhìn cho rồi không ăn gì nữa. Hầu hết Mỹ và Tây thường cũng đi chung con đường để đến hôn nhân thôi. Nhưng đối với họ một khi nảy sinh tình cảm thì chuyện tình dục là chuyện đương nhiên. Đương nhiên như ở riêng. Trên con đường dẫn đến tình yêu, quan điểm của nhiều người Mỹ và Tây là không nhất thiết phải ăn nhà hàng, ăn vỉa hè là ok rồi. Mà chú ý ha, tình dục ở mức độ vỉa hè là mình đang nói trong khuôn khổ so sánh này nha, chứ đừng có nghĩa là ế trên vỉa hè ha. Mặc dù ế trên vỉa hè cho cũng thú vị ha. Mặc dù tình cảm ở đoạn này mới chớm nở, việc ngủ với nhau vẫn được xem là một bước xây dựng yêu thương nè. Tình dục vỉa hè được coi là thú vị, mà ít vốn liếng đầu tư hơn so với nhà hàng. Bạn vừa được giải tỏa nhu cầu của mình, vừa được học cảm giác đi ăn với người kia như thế nào. Đó là lời giải thích cho tình 1-2 đêm, thậm chí là tình 1-2 tuần luôn. Hoặc có thể là bạn có tình cảm sinh sôi với ai đó. Cả hai chưa hẳn là hẹn hò với nhau, nhưng cảm thấy đối phương có tiềm năng thực sự. I really like you. Cả hai biết nhau cũng được vài tháng, hay ít nhất vài tuần rồi. Tình cảm giữa hai bên
ngày càng có tiến triển nhưng chưa hẳn tới mức độ kiểu nhà hàng. Tuy nhiên cả hai cũng có khá khá cảm xúc cho nhau, đủ để ghé vô một quán ăn nào rồi đó. Quán ăn cũng đòi hỏi công sức vun đắp về tình cảm, thời gian và tiền bạc nhiều hơn vỉa hè. Nhưng đổi lại cả hai được trải nghiệm sự thân mật gắn kết, thỏa mãn sâu sắc hơn bữa ăn vỉa hè rồi đó. Đối với Tây thì họ thường rất ok với việc đi ăn vỉa hè trước. Nhưng vẫn có một số người có tiêu chuẩn tối thiểu là chỉ ăn quán ăn thôi. Và khi các cặp đôi bàn tay đạt đến mức độ ngang bằng về kiểu nhà hàng đi ha, cũng giống những cặp đôi uyên ương Việt Nam, họ đều nghĩ tình dục ở giới đàn này rất hợp lệ và ý nghĩa. Dù khả năng trở thành vợ chồng không chắc chắn như Việt Nam, quan hệ lúc này vẫn rất đặc biệt và đòi rất nhiều sự đầu tư y như Việt Nam vậy á. Dù hai người muốn ngủ với nhau với độ tình cảm như một bữa tiệc 5 sao ngoài trời ở Vinpearl, hoặc chỉ đơn giản như một ổ bánh mì gà quay ở ngã sáu Phù Đổng, thì đó là lựa chọn của hai bạn đó. Mình không có khen chê bên trọng bên khinh, mà suy cho cùng đây cũng là khác biệt rõ giữa văn hóa Tây và ta. Lắm lúc đông Tây gặp nhau, rồi xảy ra một vài biến chứng, có sự hiểu lầm, đau xót không mong muốn chỉ vì hai người không cùng tần số, không rõ họ đang ăn kiểu gì. Ai da dây. Oh, this is gonna be so good. I'm so excited. Mm. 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 Oh, that was the best cơm sườn I ever had, em. What? Cơm sườn gì anh? I was eating Kobe mà. Đây là điều đáng tiếc có thể xảy ra khi đông gặp Tây, hoặc thậm chí thỉnh thoảng khi Tây gặp Tây luôn. Điều này chủ yếu do sự khác biệt trong văn hóa, hoặc trong những kỳ vọng giữa hai người. Nên cách tốt nhất để tránh mấy cái hiểu nhầm này là hỏi cho rõ trước khi nhảy vô ăn uống nước giọng. Wait. What kind of relationship is this? Are we eating bào ngư vi cá or bánh tráng trộn? Chắc ăn bánh tráng trộn quá em. Nếu bạn không biết mình đang ăn theo kiểu nào thì chỉ có cách duy nhất là phải hỏi đi cho biết. Sự thoáng đãng của người Tây nó cũng hay ho chứ lị. Nó không chỉ có nghĩa là người ta dễ đồng ý quan hệ với nhau, mà nó còn được thể hiện khi người ta cởi mở trong việc nói chuyện chủ đề đang quan hệ theo kiểu như thế nào. Tèo thì chỉ nói gì thôi. Mình thấy tình dục có vẻ hơi giống như đi ăn gì đó. Ở Mỹ hay nhiều nước ở phương Tây, một khi có tình cảm với ai đó thì tình dục như được dọn sẵn trên bàn. Tình cảm mà mới nảy nở hoặc đã sinh sôi mà người ta vẫn quan hệ với nhau thì tất nhiên không sánh bằng quan hệ khi tình yêu sâu sắc đậm đà. Nhưng bên Tây thì vẫn chấp nhận các kiểu đó luôn. Còn ở Việt Nam, hai người mà có được tình cảm với nhau thì chỉ khi nào tình cảm đó đậm đà thăng hoa thì mới cho quan hệ với nhau. Bên Tây và ta thì chuyện quan hệ đều phản ánh sự quan tâm, sự chăm sóc, sự công sức và thời gian từ hai bên. Ta thì thể hiện được max những thứ đó thì mới cho lên giường. Còn Tây thì thể hiện được chút chút thì vẫn cho. Riêng Tèo thấy hai cách đều có cái hay của nó. Mà quan trọng hơn hết là hai bên đều hiểu họ đang quan hệ theo kiểu nào, tình cảm bao nhiêu. Thế mới gọi là quan hệ ngon. Thế mới gọi là tôn trọng lẫn nhau ha. This is Mr. Tèo here saying stay safe, stay open, and stay Tèo, yeah.